mười. Trời tối rồi xem không vô cho con ngủ, mà em còn ngồi ngắm mấy bộ đồ mới hoàn vậy ấy. Thì đồ đẹp tôi mới ngắm, như tôi đẹp ra đường mới người ta mới ngắm. Hôm nay em nói gì lại vậy? Anh không hiểu ý em muốn gì. Anh không ý hiểu em ý muốn gì ạ? Tôi muốn rời bỏ căn nhà này, rời bỏ căn nhà dột nát. Anh hiểu chưa? Mừng em nói sao? Căn nhà dột nát này nghèo khổ lắm phải không em? Phải. Em là người vợ hiền anh hết và giàu sang mà em đang tâm quanh mặt cho đành. Anh có giang sinh tôi cũng không quay lại. Cuộc sống nơi đây nghèo cơ cực, I'm not afraid.
tình nãy giờ mấy đôi ấy nào chờ theo áng mây bay. Anh luôn hết và chung cùng sao em đành nỡ quên tình xưa. Con thơ thiếu vắng mẹ hiền trong đêm dài khóc kêu mẹ ơi. Kiều Mười, em còn nhớ tôi sao? Anh Hùng, em đã nghe hết những lời anh than thở. Em xin anh hãy tha thứ lỗi cho em. Dòng đời lọc lừa ngập tràn dối trá, chứ phố đông người đầy cam bẫy em ơi.
qua lạc lồi luôn làm mồi cho kẻ gian manh. Tội em cô gái quan huyền thân vật dù đã trôi đời qua. Nhìn cô tim thấy xót xa tuổi thơ phát tình mẹ cha. Bao ngày dạy dầu bôn ba có đắng cay em mới chợt nhận ra. Phải có lắm đắng cay mới chợt nhận ra những gì lầm lỗi. Nay em trở về đây mong anh thứ lỗi. Người đã phụ anh chạy theo ảo anh xa vời. Đã qua rồi bao tổ muôn trong em về lại quê nhà giọng na. Tỷ đơn sơ những tình nồng ấm chan chưa mặn nồng nhân nghĩa em ơi. Hạnh phúc ngọt ngào từ nhịp đập đôi môi đâu xây dựng bằng ngôi nhà tràn ngập mì dũng. Không còn đơn lạnh mỗi khi đêm về